took the Vespa out for a ride. Vespa Spirit. Let's go check out some seafood. We're gonna eat at home tonight. That's why we're gonna go look at some seafood. Thì mình mua ốc là anh thích ốc loại to to. Đây thì mình mua nghêu á, anh thích là nghêu to to giống như cái này nè em. Cái là nướng mỡ hành đó. Đúng rồi, anh thích giống như vậy hay là cái này nè. Em thích cái nào? Ok, mua đâu gì được. Mình mua đâu gì được. Em ơi, hồi nãy cái đó em có mua không? Hay là không? Dạ. Cái là bao nhiêu một ký vậy anh? 380 anh. 280 một ký hả? Cái đó là chín rồi hả? Cái đó là nấu rồi hả? Chưa. Càng cua còn sống nhớ. Cái này là sống hả? Tưởng thấp rồi. Dạ. Oh, it's gonna get real interesting if we once we start heading back and it starts pouring. Oh crap! The clouds are looking crazy. Bao nhiêu ký? Đây đâu cái này nè. 380 một ký đúng rồi, mua đi. 350 luôn rồi. Vậy lấy ký. Có tiền nhá em ơi. Hả? Bao nhiêu con cua nó được 100.000. Cua này 380 này. Lấy ký. Cái đó nhà ngon. Về đi anh ơi. Em về nào em? Lắm anh ơi. Nhiều không bị nhiều quá anh. Không sao đâu, anh ăn hết được. Anh chỉ ăn cái đó thôi. Không ăn gì nữa đâu. Anh chỉ ăn cái đó là vừa. Còn đó thôi mình make sure là mình lấy sả rồi với chanh nha. Ở đây có chế biến. Hả? Ở đây có chế biến có làm gì không? Không, tôi chế biến hả chứ làm cái gì? Làm luôn, chế biến hả? Cái tỏi. Chứ làm luôn hả? Được. Cái tỏi là ăn kèm. Cái tỏi là nó Nó không làm cái. Về xe không? Hả? Về xe không? Về con. Dạ gỡ chiếu. Đấy, dạ. Em lấy tiền lẻ nha. Mình có cần xả, gừng với chanh nha. I just bought some crab claws. They look very delicious, appetizing, so I wanted to try. Bây giờ mua gì nữa? Mình mua một tí cái hồi nãy em chỉ em á, cái hơi to to. Cái hồi nãy cái chị kia phải không? Mình mua cái rồi cái này á, đúng rồi cái đó đó. Đúng rồi, với ốc là được rồi.
làm không? Có làm món không? Mình để sống đi. Hay là đem về nhà làm? Đem về nhà. Cái nước mỡ hành đó, Anh biết luôn, không sao cứ hấp sơ sơ gì khó. Mình cần gừng, mình cần chanh với mình cần xả chanh gừng. Xả gừng chanh là được rồi. Mình mua xả gừng chanh đi em. Ok, được rồi. We're afraid we're not going to have enough seafood, so we're buying some more. Look a little bit. No one really wants to eat it. There's food at home, so we just felt like, have some just to snack on, be nice. Rồi, xả gừng chan tỏi luôn đi. Lấy 4 trái đi. trái 10.000. Hả? Dạ nhiều lắm. Ok. Được rồi. Cái đó là một cục thôi, không cần hết. Bé đó là một cục thôi. Đúng rồi. Được rồi, được. Nó cái kia kìa, cái nhỏ nhỏ thôi. I need something so that I can steam the seafood with. Chị có bán dừa không? Anh cần dừa. Dừa đó cho ngọt không? Snaps. And the storm came. Bây giờ chạy ra anh coi cái xe nó có cái không mà có cái áo mưa mà áo mưa mình cho chị con. Chị có nói sao không chị? Để đi mua áo mưa. Mua nào? Yeah, we're figuring out what the hell we're gonna do. So we're currently stuck in the storm. Went to go buy seafood. Need to get some medicine, but it's currently pouring. And we're not sure if anyone's going to be able to, well, we're looking for ponchos, but it doesn't look like we can find it in this rain. This is what the rain looks like. So you guys, shit, it's really crazy wet. Okay, I'm gonna go back. Để coi mượn cái áo mưa của ai rồi đi. Mượn làm sao? Rồi sao mình đi mua mình trả lại mình cho tiền đó. Hay là mình cứ hỏi nó có bán mình được không? Rồi mình đi luôn, lý do gì mình trở lại? Mình trở lại nó đang ướt nhẹp mà anh mà trở lại, em hiểu không? Ở đây. Đây có gì không? Yeah. Yes, we found coconuts. I need it for the seafood. Chị ơi, cho em 2 cái dừa nha. Dạ. Dạ. Chặt. Hả? Không, gì bán là đủ luôn nè. Để mình nói gì quên rồi. Hành.
anh mua mấy con này. Alright, just waiting for the coconuts. Everyone's hiding out from the rain. It's raining super hard, but we're gonna get our coconuts. We are getting our coconuts so that we can have tasty clams. Oh man, it's getting nuts, you guys. She got the magic juice. Okay, here we go. Told you? Okay, I guess it's good. Alright, we're done shopping for the day. I think we're good. I can barely see, by the way, you guys. The freaking rain is just like, we're driving towards the rain and it's just piercing my eyeballs. This is nuts. But yeah, I think we're good with the shopping. The freaking helmet, the latch fell off when we parked the Vespa. Can't find it. So my helmet is not even like on my head properly, and I can't even open my eyes to see. Like it feels like little needles sticking my face. Ouch. But I really wanted to document this because why not? Ow. Shit, imagine if it was hailing. Good God. We might hydro slide in the water if we're not careful. So we shouldn't be driving too far right, and we should lower our speed. Sẵn sàng nha em. Mình thấy cái nước nó đang nhâm ra. Nó thấy nó là trong lợn nó té. Có gì mình chậm lại, bắt mình chậm lại cũng được, đừng biết đi nhanh, rồi không sao. Trời ơi, nó. I also have sunblock going in my eyeballs and up here. That's causing discomfort as well. Nhớ bóp kèn nha. Hả? Bóp kèn cái gì mà cầm bóp kèn chứ bóp kèn.
We're still a bit a ways from the house. Maybe 10-15 minutes. I put the Osmo Pocket 2 in my pocket. Damn it. And my pants are soaking wet. I hope it doesn't get water damage. The Ultra S22 I'm recording on should be able to handle this water just fine. Hello everyone. So we just had dinner. Now we decided to go get some ice cream. It's like a really fun spot in Vung Tau. But looks like it's raining again. Everyone's running for cover. Not sure if you guys can see the words. The white balance is always blown. It's really annoying. So yeah, that's what it looks like. It's a really cool spot in Vung Tau. You guys should check it out. It's right on the street's called Fu. It's kind of like the main place. It's kind of like in the main place of like all the guy, he was talking to me and made me lose my train of thought. But this is kind of like where the main area where you want to be at if you want to be near the beach, essentially, right? So it's called Fu. Đường Trần Phu. There's our superstar Win. Did an amazing job driving today. Just want to get some shots of people enjoying their ice cream. I like to go to Alibaba's. I'm not sure if this is Alibaba's. Well, all of a sudden, starting to pour. Kurosaki Ninja. Nice. So we're still looking for a table